Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 283, ngay khi Xích Mông Hoàng tức giận mà bật chân thân khổng lồ của mình thì ở bên kia, Thạch Hạo cũng tỏa ra sát khí áp đảo lại. Đến đây, Xích Mông Hoàng tức giận lên, lao thẳng tới vung quyền ấn nhắm thẳng mi tâm Thạch Hạo, hòng một đòn tuyệt sát. Thế nhưng đối diện nó, Thạch Hạo bất ngờ phóng thích sức mạnh tột đỉnh, âm thầm xé rách lĩnh vực thời gian. Sau đó, thân hình bay lên, một cước mang theo thần lực kinh thế đủ sức đè nát mặt trăng, sáng trọn vẹn lên mặt Xích Mông Hoàng. Hứng chịu đòn tuyệt sát, khuôn mặt của Xích Mông Hoàng biến dạng. Sau một đòn đó, Thạch Hạo lập tức lao tới vung hàng loạt cú đấm, chúc cơn mưa quyền cước lên người Xích Mông Hoàng. Không cam tâm chịu nhục, Xích Mông Hoàng gào thét quát: "Hoàng, ngươi bỏ mạng đi cho ta!" Từ nơi trái tim hắn, một chiếc lò luyện đỏ thẫm được tinh lực hóa thành vọt ra. Thế nhưng, Thạch Hạo hung hãn đấm văng chiếc lò, quật mạnh Xích Mông Hoàng lún sâu xuống mặt đất, làm khói bụi mịt mù. Tiếp theo, Thạch Hạo lại tiếp tục ngưng tụ lôi trì giáng xuống vạn đạo sấm sét, kết hợp cùng vạn mũi kiếm lông chim từ côn bằng pháp công kích đối thủ. Đòn đỡ những đòn này, Xích Mông Hoàng chỉ biết kêu gào vô cùng tức giận. Cứ như vậy, hai người giao chiến ác liệt, võ mồm cũng rất gay gắt. Thế nhưng, sau một hồi, Thạch Hạo lại bất ngờ bị một cái lồng giam từ trên cơ thể Xích Mông Hoàng bay ra vây hãm. Chứng kiến Thạch Hạo bị nhốt, đám đông phê dị vực vỡ òa hò reo. Thế nhưng đúng lúc này, Thạch Hạo lại bất ngờ truyền sấm sét vào sức mạnh năm tháng, tung ra thần thông lôi đạo. Chỉ trong chớp mắt, lồng giam vỡ nát, Thạch Hạo phá kén xông ra như một con hung thú lao tới đập bay Xích Mông Hoàng ra xa. Chịu một đòn này, Xích Mông Hoàng quát lớn: "Hoàng, ta nhịn ngươi quá lâu rồi, đến lúc phải chấm dứt thôi." Dứt lời, nguyên thần xuất hiện, một con huyết thú vô cùng hung ác với đầu dao, thân sư tử và lớp gai xương đỏ thẫm. Nhìn tên kia phát tiết, Thạch Hạo có chút do dự. Đúng lúc hắn đang định tung đòn kết liễu thì một sự thay đổi kỳ diệu phát sinh. Loại trí tôn thuật thứ ba, thứ đã thai nghén bấy lâu nay, cuối cùng cũng thức tỉnh hoàn toàn, mang theo luồng sức mạnh quái lạ mà vô địch. Một sự kích động mãnh liệt trào dâng, Thạch Hạo không thể kìm nén, ngửa mặt lên trời thét dài. Không giữ lại bất cứ điều gì, hắn tung ra toàn bộ sức mạnh vào một quyền duy nhất. Quyền mang xé tỏa không gian tăm tối như tia sét rạch ngang vũ trụ, chiếu sáng cả vùng trời đất cổ xưa. Dưới sức mạnh tuyệt đối ấy, thân thể Xích Mông Hoàng bị đục thủng hoàn toàn. Trong lúc Xích Mông Hoàng choáng váng ngã xuống, Thạch Hạo lại đang tận hưởng một sự biến hóa kỳ diệu trong cơ thể. Thế nhưng, không cam tâm chịu nhục nhã, Xích Mông Hoàng bò dậy gào lên quát: "Hoàng, ta không phục!" Dứt lời, gã điên cuồng thiêu đốt tiềm năng sinh mệnh, miệng rít gào. Thế nhưng Thạch Hạo không chờ đối thủ ra đòn, hắn liền lao lên giáng thêm một kích trời giáng. Tiếng nổ trầm đục vang lên, nửa thân thể Xích Mông Hoàng nổ tung. Nếu không nhờ đám cao thủ bảo vệ cây trà ngộ đạo vội vã ra tay can thiệp, Thạch Hạo đã tung đòn chí mạng, tóm gọn nguyên thần của đối thủ. Cuối cùng, nguyên thần huyết thú của Xích Mông Hoàng đánh khuất nhục tột cùng bỏ chạy về chân trời. Thế vậy, Thạch Hạo bật cười to chế nhạo, âm thanh như sắc muối vào lòng kiêu hãnh của toàn bộ cao thủ dị vực. Tiếp theo, hắn thản nhiên tiến về phía phần thân xác bản thể của Xích Mông Hoàng, một con thú thời gian đầy gai xương. Ngay sau đó, Thạch Hạo liền xin một cái chân để làm nồi lẩu 3 tân vlog siêu to khổng lồ. Khi một tên cao thủ vương tộc run rẩy trách tội, Thạch Hạo chỉ liếc ánh mắt lạnh lẽo đầy sát khí đáp: "Ta thu thập chiến lợi phẩm thì mắc mớ gì đến ngươi, không muốn mất mạng thì phắn đi cho ta." Tiếp theo là phần hay nhất, Thạch Hạo dưới con mắt của mọi người liền nhóm lửa và bắt đầu nướng thịt đế tộc. Vừa ăn, Thạch Hạo còn vừa cùng đám người xung quanh võ mồm ác liệt. Cứ như vậy, hắn được một trận no say với nồi lẩu siêu to khổng lồ. Sau khi ăn uống no say, Thạch Hạo chỉ tay về phía xa, giọng thản nhiên quát: "Ngươi cũng đạt được một lá trà ngộ đạo, mau mau đưa đây đi." Nghe vậy, mấy tên yếu ớt kia vô cùng phẫn nộ, thế nhưng chẳng làm được gì. Còn Thạch Hạo, hắn thì vừa ăn vừa hắng giọng nói: "Đừng nhiều lời, ngay lúc đầu chính là các ngươi quấy rầy ta đoạt lá trà ngộ đạo, hiện tại là lúc thu lợi tức thời." Lời vừa dứt, sau một thoáng trầm mặc căng thẳng, nhóm tu sĩ đành nuốt hận, đưa ra một chiếc lá trà cho Thạch Hạo. Nhận lấy lá trà, Thạch Hạo tiếp tục công việc nướng thịt và ăn ngon lành với sự thành thục đến kinh ngạc. Hành động của hắn khiến cả Ngộ Đạo Sơn chấn động. Đúng lúc này, một lão già bảo vệ cây trà lạnh lùng lên tiếng, cảnh báo cơn thịnh nộ của Xích Vương khi ngài xuất quan. Bỏ ngoài tai mọi lời đàm tiếu, Thạch Hạo ăn sạch chiếc chân thú, tinh hoa pháp tắc thời gian trong miếng thịt ngấm vào cơ thể, giúp thần thông luân hồi của hắn tiến bộ vượt bậc, bù đắp công lao tu hành nhiều năm. Tiếp theo, Thạch Hạo cũng chẳng chút kiêng dè, kéo lấy phần thân tàn của Xích Mông Hoàng để đoạt lấy 5 chiếc bình ngọc chứa lá trà ngộ đạo. Thu hoạch phong phú, Thạch Hạo quyết định nghỉ ngơi. Hắn lấy nước từ ngọn băng sơn san xăm và pha trà rồi uống một hơi hết sạch. Lập tức, trên người hắn bùng lên vô số luồng hào quang, khí tức đại đạo nồng nặc lan tỏa khiến ai nấy đều kinh hãi. Thật không ngờ, Thạch Hạo đã đốn ngộ và đột phá thẳng lên cảnh giới trảm ngã hậu kỳ. Đây cũng là lúc trà hội ngộ đạo kết thúc. Xong xuôi, Thạch Hạo liên giao bé gái cho Mạc Tiên nhờ cô chăm sóc giúp. Sau khi Mạc Tiên nhận lời, Thạch Hạo lại tặng cho cô ấy 10 lá trà ngộ đạo, xem như ghi nhớ ân tình này trong lòng. Kế đó, Thạch Hạo hỏi Mạc Tiên xem dị vực còn có nơi nào kỳ lạ không. Mạc Tiên liền chỉ cho hắn một nơi, đó là Hải Bộc, đồng thời cảnh cáo hắn đừng quá tò mò vì nơi đó hung hiểm vô cùng. Nghe vậy,
Thạch Hạo gật đầu rồi liền rời đi. Đến khi Thạch Hạo tới nơi mới phát hiện, nơi đây quả đúng là quỷ dị như lời đồn. Nhưng điều thực sự khiến Thạch Hạo bất ngờ là trước hải bộc có hai người quen cũ đang ngồi, Hoàng Kim Táng Sĩ Tam Táng và Thần Minh. Thần Minh nói mình đang câu một đoạn tuế nguyệt, còn Tam Táng thì đang câu tam thế luân hồi của Táng Vương. Liệu rằng hai người quen này khi gặp lại Thạch Hạo có phản ứng thế nào? Theo dõi tập tiếp theo trên kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Tập 284 đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại!